Chào anh chị và các bạn thân mến. Lẩu cá bớp là một trong những cái món ăn mà mình có thể áp dụng trong những cái bữa tiệc nhỏ như là giỗ chạp. Thì đây là cái nồi lẩu cá bớp em vừa mới nấu xong nè. Trông nó rất là hấp dẫn, thơm và ngon. Mình ăn kèm với bún á, không có ngán mà nó lại mát ruột nữa. Cá bớp khi mà ăn vào em thấy là cái thịt nó chắc thịt, nó ngọt thịt, thơm và cái da dai dai béo béo ngon lắm anh chị ạ. Em thấy là lẩu cá bớp măng chua thì mình ăn cái vị nó gần giống như là canh chua của người miền Nam á, nó dễ ăn lắm, ăn kèm với lại các cái loại rau này á, thì nó hợp nè. Rau muống nó chín tái nó giòn ngon quá à. Bạc hà cũng vậy, rất giòn. Măng chua thanh thấm cái nước ra lẩu vào ngon cực kỳ. Nước sôi thì em cho vào đây 2 củ hành tây nè. Hành tây á, em gọt vỏ rửa sạch rồi thì em nướng cho nó thơm lên nè. Và thêm vài củ hành tím cũng vậy. Mình cứ rửa sạch nướng lên rồi thì không rửa lại nữa. Nếu mà lỡ nó có hơi cháy thì mình cạo bớt nó đi thôi. Em cho vào đây mấy cái gốc ngò nữa, nó sẽ giúp khử mùi tanh của thịt và cá đó. Thêm vài trái ớt nữa. Ớt cũng vậy, giúp cho thơm và khử mùi tanh. Ở đây em có một cái xương ống đã được trụng rồi. Nấu sôi nước rồi mình cho xương vào mình nấu. Thì lấy ra rửa sạch lại với nước sạch. Xương thì em đã rửa sạch rồi nè. Và bây giờ thì anh chị lại cho lên mình nấu nước dùng luôn ha. Thì lúc này cái nước nó cũng sôi nè, nó phải sôi bùng lên như thế này thì anh chị cũng cho xương vào luôn nha. Cái nồi nước nó sôi trở lại á, thì anh chị giảm lửa. Anh chị canh, nếu mà nó có bọt thì vớt bọt đi để cho nước được trong. Và nồi nước dùng này thì cô chú anh chị hầm cho em 60 phút. Wow, đầy dữ. Nước dùng sau khi mà nấu xong rồi thì em lọc lấy nước không ha. Rau ăn kèm thì gồm có rau muống, bạc hà, rồi đậu bắp nè, rồi thêm ít giá nữa. Rau nêm thì có ngò ôm nè, quế nè, rồi ngò gai nữa. Còn cà chua này thì mình sẽ sắc muối cao ha. Một nửa trái, một bát em sẽ xào chung với lại măng, còn một nửa thì mình để lát nữa mình trang trí cho đẹp. Một số cái rau em chuẩn bị để ăn với lẩu măng chua cá bớp. Và rau nêm nè, rau nêm thì có quế, ngò gai và ngò ôm. Một ít cái lát cà chua em để trang trí cho đẹp thôi. Và cái bún, đây là bún em đã trụng sẵn rồi. Thêm một ít nước mắm với ớt để một lát mình chấm cá cho nó đậm đà, nó ngon. Và cá bớp á, nếu mà có cá tươi thì anh chị cứ rửa sạch, mình cắt lát thả vào trong nồi lẩu luôn là ăn là rất ngon rồi. Nếu như mà cá đông lạnh thì anh chị cần phải sơ chế kỹ. Mình rửa dưới cái vòi nước, gỡ cho sạch những cái gân chỉ đen ở trên cái sống cá này nè, cái xương sống nó nằm ôm theo cái xương á. Và bột năng cùng với muối anh chị tẩm vào trong cá và mình rửa cho thật sạch. Sau đó thì ướp với lại một chút nước mắm, hạt nêm, bột ngọt, thêm một tí xíu đường nữa. 2 củ tỏi lớn anh chị lột vỏ, đập dập rồi cho vào máy xay luôn. Đây là cái máy để xay tỏi ớt ở trong nhà bếp á, thì một bộ nó có 2 cái. Một cái mình để xay thịt, một cái là để xay tỏi ớt. Cái này em thấy nó xài được nè. Hôm trước em cũng mua một cái rồi nhưng mà xài không có được. Cuối cùng em tìm hiểu và mua cái này thì thấy nó xài được nè. Em sẽ gắn cái đường link ở trong phần mô tả để anh chị vào đó xem và mình mua ha. Tỏi sau khi xay thì em đem đi rửa cho nó bớt cái nhựa ở đây đó. Rồi bây giờ để ráo rồi mình cho vào phi. Em dùng 150 ml dầu để phi tỏi. Mình rửa đi như vậy á, cái tỏi mình phi nó không có bị dính vào với nhau nè. Nó sẽ rời ra từng hạt nhưng nó vẫn thơm ha. Cô chú anh chị thấy cái màu tỏi nó hơi vàng thì mình rút ra nha. Tỏi vàng như thế này được rồi nè. Để mà nó vàng quá là nó sẽ bị đắng á. Bây giờ sẽ cho vào cái rây để lược cái phần dầu này riêng ra. Dùng cái dầu phi tỏi này á, cho vào xay ớt. Để làm cho nước lẩu có cái màu đẹp á, thì em dùng ớt không cay, ớt sừng á, 120g. Em dùng cái dầu tỏi mới phi xong này nè, cho vào xay ớt á, thì sẽ có cái màu đẹp mà nó lại thơm nữa.
Ớt này em đem xay cho thiệt là mịn luôn ha. Và bây giờ thì đem đi xào cho nó lên màu đẹp luôn á. Xên cái ớt này cho lên màu đẹp á, thì nó phải hơi sậm màu xíu nó mới đẹp anh chị á. Nếu mà mình thấy cái màu nó đẹp ở bên ngoài thì cái màu nó sẽ bị lợt. Cái này nhìn có vẻ giống như là bị cháy nhưng mà thực ra không phải đâu, nó vừa rồi đó. Em dùng 6 muỗng canh cái dầu ớt này nè để em xào măng, còn cái số còn lại anh chị cứ cất đi, khi nào cần thì mình dùng. Đây là 500g măng em mua ở ngoài chợ á, măng chua anh chị nhé. Về thì anh chị rửa lại cho sạch đi, mình chỉ rửa và mình để ráo thôi chứ không có vắt, không có bóp ha. Thì cái lẩu cá bóp này nó chua như thế nào là do cái măng này nè, mình thử cái măng nó chua nhiều hay ít, nó phải chua nó mới ngon ha. Cái măng này là người ta muối nó ngon ghê luôn đó, nó chua mà nó thơm lắm. Bây giờ em sẽ đem đi xào ha. Khi mà xào măng anh chị cứ để lửa cho nó lớn ha. Đó, hồi nãy ở trong cái chảo mà em xào ớt á, anh chị nhìn thấy có vẻ cái màu nó đậm ha. Nhưng mà bây giờ mình xào vô măng thấy cái màu nó đẹp nè, nó đâu có đậm đâu. Nếu như mà mình nhát tay mình sợ là cái màu nó đen nó cháy á, thì cái màu nó lợt lắm, nó chưa có tới, nó không đẹp. Đó, em xào lớn lửa ha, cho cái dầu thấm ở trong măng rồi thì em sẽ cho cà chua vào đây. Cà chua anh chị xào cho vừa chín tới là được. Bây giờ thì em sẽ tắt bếp đi và chúng ta chuẩn bị lên cái nồi lẩu. Đó, cái nước lẩu em nấu xong nó trong veo và nó thơm lừng luôn. Bây giờ thì em sẽ lấy 2,5 lít để nấu cái nồi lẩu này. Có nước dùng rồi thì em sẽ cho cái măng xào này vô nè. Măng xào với lại dầu màu ớt nè. Dùng cái màu ớt này thì nó sáng, như anh chị nhìn thấy nè, màu rất là đẹp luôn. Và mình có thể thay thế bằng cà chua hộp và dầu màu điều để xào với lại măng á. Bây giờ thì em sẽ nấu để cho măng ra cái vị chua. Măng á, em cho lên em nấu sôi 15 đến 20 phút để cho nó ra cái vị chua đó. Và bây giờ thì em nêm cái gia vị vào đây luôn. Em cho vào đây 10g muối. Dùng muối bọt bình thường anh chị ạ. 20g hạt nêm, em dùng hạt nêm Knorr. 5g bột ngọt, 1 muỗng cà phê, 60g đường, em dùng đường cát trắng ha. 50g nước mắm, em dùng nước mắm Hưng Thịnh. Trong cái lẩu chua mình nêm nước mắm nó sẽ giúp cho cái vị chua nó tăng lên và nó ngon hơn. Sau khi cho gia vị vô, anh chị nấu cho nó tan gia vị rồi mình nếm lại xem như thế nào nha. Vị chua mặn ngọt như vậy là đậm đà rồi. Mình cho bún, cả rau và cá vào nữa là em thấy nó vừa rồi đó. Cá chín rồi thì trước tiên em cho đậu bắp vô nè. Những cái này nó cũng nhanh chín thôi, mình chờ cho trụng qua đây là ăn được rồi. Mình cho rau muống với lại bạc hà vào luôn. Giá thì mình cho sau cùng, bởi giá nó ăn sống được mà. Cho vào đây ít rau nêm, tỏi phi. Rau này thì cũng không cần phải nấu kỹ lắm, mình cho nó sôi lên là được rồi. Bây giờ sẽ cho ra tô để thưởng thức. Sau khi mà cho thêm rau bún vô rồi thì bây giờ vị rất vừa ăn luôn. Cá bớp khi mà ăn vào em thấy là cái thịt nó chắc thịt, nó ngọt thịt, thơm và cái dai béo béo ngon lắm anh chị ạ. Rất mong rằng cô chú anh chị và các bạn thực hiện thành công và nấu lẩu cá bớp măng chua ăn ngon nha. Cảm ơn, xin chào và hẹn gặp lại trong những video lần sau.
Rau muống nó chín tái nó giòn ngon quá à. Bạc hà cũng vậy, rất giòn. Măng chua thanh, thấm cái nước là lẩu vào ngon cực kỳ. Em thấy là lẩu cá bớp măng chua thì mình ăn cái vị nó gần giống như là canh chua của người miền Nam á. Nó dễ ăn lắm, ăn kèm với lại các cái loại rau này á, thì nó hợp nè.